Một hành trình vượt qua dông bão khi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cuối cùng cũng được ở bên nhau. Có những tình yêu không bắt đầu bằng lời tỏ tình, không có khoảnh khắc anh thích em, rõ ràng, chỉ là một ánh nhìn kéo dài hơn bình thường, một sự quan tâm không gọi tên và một cảm giác không thể thay thế. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bắt đầu như vậy. Họ gặp nhau trong một thời điểm không đặc biệt, không phải lúc rực rỡ nhất, cũng không phải khi cả hai sẵn sàng cho một mối quan hệ. Chỉ là hai con người bận rộn, vô tình bước vào cuộc đời nhau. Ban đầu họ nói chuyện như đồng nghiệp, cười như bạn bè và giữ khoảng cách như những người chưa đủ thân, nhưng cảm xúc lại không tuân theo những giới hạn đó. Phần 2, khi tình cảm lớn dần nhưng không thể nói ra, có những điều cả hai đều cảm nhận được, nhưng không ai nói, không phải vì không muốn, mà vì sợ làm thay đổi mối quan hệ hiện tại, sợ ảnh hưởng đến sự nghiệp và sợ nếu nói ra, mọi thứ sẽ khác đi, thế nên họ chọn im lặng, một sự im lặng kéo dài, nhưng không hề trống rỗng. Tin đồn bắt đầu xuất hiện, những suy đoán, những câu hỏi, và cả những ánh nhìn từ bên ngoài. Họ bắt đầu tránh xuất hiện cùng nhau, giữ khoảng cách trước công chúng và hạn chế nhắc đến đối phương, không phải vì hết tình cảm, mà vì họ muốn bảo vệ điều đó. Phần 4, khoảng cách điều khiến họ nhận ra giá trị của nhau. Có một thời gian, họ gần như không liên lạc, không phải cãi nhau, không phải kết thúc, chỉ là mỗi người tự lùi lại một bước, nhưng chính khoảng cách đó lại khiến mọi thứ trở nên rõ ràng hơn. Anh nhận ra không có cô ấy, mọi thứ đều thiếu một phần. Cô hiểu rằng không phải ai cũng có thể khiến mình muốn quay lại. Một scandal xảy ra, không ai chuẩn bị trước, không ai mong muốn, nhưng nó buộc họ phải đối diện với một câu hỏi, giữ im lặng hay đứng về phía nhau, và lần này họ không chọn im lặng. Hứa Khải lên tiếng trước, không dài dòng, chỉ một câu, có những điều tôi không thể im lặng nữa. Ngay sau đó, Đàm Tùng Vận cũng xuất hiện, không giải thích nhiều, chỉ đứng cạnh anh, và thế là đủ. Sau biến cố đó, mọi thứ không trở nên dễ dàng hơn, thậm chí áp lực lớn hơn, dư luận gay gắt hơn và thử thách nhiều hơn, nhưng có một điều đã thay đổi, họ không còn đứng một mình. Phần 7, khoảnh khắc họ chính thức ở bên nhau, không có màn tỏ tình hoành tráng, không có lời hứa lớn lao, chỉ là một buổi tối, một cuộc trò chuyện rất dài. Anh hỏi, chúng ta có nên tiếp tục không? Cô nhìn anh, không do dự, nếu là với anh, thì em muốn. Một câu trả lời đơn giản, nhưng là tất cả. Phần 8, hành trình sau đó không còn dông bão, nhưng vẫn cần kiên trì. Họ ở bên nhau, nhưng không phải là kết thúc, mà là một khởi đầu khác, một hành trình ít kịch tính hơn, ít ồn ào hơn, nhưng sâu sắc hơn. Họ học cách hiểu nhau, nhường nhau và cùng nhau trưởng thành. Kết, khi tình yêu không thắng bằng cảm xúc, mà bằng sự ở lại. Có những tình yêu rực rỡ trong khoảnh khắc, nhưng cũng nhanh chóng kết thúc. Cũng có những tình yêu bắt đầu trong im lặng, trải qua dông bão và tồn tại bằng sự kiên trì. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải là như vậy. Không hoàn hảo, không dễ dàng, nhưng thật, và cuối cùng, sau tất cả những gì đã trải qua, họ vẫn đứng cạnh nhau, không phải vì thế giới cho phép, mà vì họ đã chọn nhau, và có lẽ đó chính là điều đẹp nhất của một tình yêu, không phải là không có dông bão, mà là sau tất cả dông bão, bạn vẫn còn người đó ở bên, sau tất cả những dông bão, sau những tháng ngày im lặng, hiểu lầm và lựa chọn. Họ không tổ chức một đám cưới hoành tráng, không thảm đỏ, không truyền thông dày đặc, chỉ là một buổi lễ nhỏ, nhưng lại là khoảnh khắc đẹp nhất trong cuộc đời họ. Buổi lễ được tổ chức ở một nơi rất yên tĩnh, không quá xa hoa, chỉ có một khu vườn nhỏ, ánh nắng nhẹ và những người thật sự quan trọng, không có hàng trăm khách mời, chỉ là gia đình, bạn bè thân thiết và những người đã ở bên họ từ những ngày đầu. Đàm Tùng Vận bước vào lễ đường, không phải với hình ảnh lộng lẫy thường thấy, không váy cưới cầu kỳ, không trang sức rực rỡ, chỉ là một chiếc váy trắng đơn giản, nhẹ nhàng, như chính con người cô, nhưng ánh mắt của cô lại khiến mọi người không thể rời đi, không phải vì vẻ đẹp, mà vì sự bình yên. Hứa Khải đứng ở phía trước, khi cô xuất hiện, anh không cười ngay, chỉ nhìn rất lâu, như thể trong khoảnh khắc đó, tất cả những gì họ đã trải qua, những lần im lặng, những lần bỏ lỡ, những lần đứng giữa lựa chọn đều hiện lên trong tâm trí. Và rồi, anh mỉm cười, một nụ cười rất nhẹ, nhưng đủ để khiến những người xung quanh hiểu, anh đã chờ khoảnh khắc này rất lâu. Không có bài phát biểu dài, không có lời lẽ hoa mỹ, anh chỉ nói anh không chắc mình là người hoàn hảo. Một khoảng lặng, nhưng anh chắc một điều, anh sẽ luôn ở lại. Không ai vỗ tay ngay, bởi vì nhiều người đang cố kìm nước mắt. Cô nhìn anh, rồi nói, em không cần một người hoàn hảo. Một nụ cười nhẹ, em chỉ cần một người không rời đi. Khi họ trao nhẫn, không có hiệu ứng đặc biệt, không có âm nhạc lớn, chỉ là một bản nhạc nhẹ vang lên, nhưng chính sự đơn giản đó lại khiến khoảnh khắc trở nên thật hơn bao giờ hết. Khi chiếc nhẫn được đeo vào tay, Đàm Tùng Vận khẽ cúi đầu, còn Hứa Khải, lần đầu tiên trong suốt buổi lễ, mắt đỏ lên, không ai khóc lớn, không có cảnh xúc động quá mức, chỉ là một người mẹ lau nước mắt, một người bạn quay đi để giữ bình tĩnh, và những ánh mắt lặng lẽ nhưng đầy cảm xúc, bởi vì câu chuyện của họ không xa lạ, nó giống với rất nhiều người từng bỏ lỡ, từng do dự, từng sợ hãi, nhưng cuối cùng vẫn chọn ở lại. Không có pháo hoa, không có màn kết hoành tráng, chỉ là họ đứng cạnh nhau, nắm tay nhau và mỉm cười. Kết,
khi tình yêu không phải là điều đẹp nhất, mà là điều ở lại lâu nhất. Đám cưới đó không phải là câu chuyện cổ tích, không hoàn hảo, không rực rỡ, nhưng lại khiến người ta nhớ rất lâu, bởi vì nó không phải là một khoảnh khắc được tạo ra để đẹp, mà là một khoảnh khắc thật sự đã được sống, và có lẽ điều khiến mọi người rơi nước mắt không phải là lễ cưới, mà là hành trình để đi đến được khoảnh khắc đó. Một hành trình dài, đầy giông bão, nhưng cuối cùng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã không rời khỏi nhau. Sau đám cưới, không có gì thay đổi một cách quá rõ rệt, không có câu chuyện cổ tích nào bắt đầu, không có cuộc sống hoàn hảo xuất hiện ngay lập tức, chỉ là hai con người đã quen với việc có nhau, tiếp tục sống cùng nhau, không có ánh đèn, không có lịch trình dày đặc, chỉ là một buổi sáng, Hứa Khải dậy sớm hơn, không phải vì công việc, mà để chuẩn bị một bữa sáng đơn giản, có thể không cầu kỳ, một ly sữa, một ít bánh mì hoặc một món ăn nhẹ. Khi Đàm Tùng Vận bước ra, cô không bất ngờ, chỉ mỉm cười, như thể điều đó đã trở thành thói quen. Họ không nói, anh yêu em, mỗi ngày, không cần những lời ngọt ngào, nhưng lại luôn hỏi nhau, hôm nay em có mệt không, anh ăn chưa, tối nay về sớm nhé. Những câu hỏi tưởng chừng rất bình thường, nhưng lại là cách họ giữ kết nối. Họ vẫn cãi nhau, vẫn có lúc không hiểu nhau, không phải lúc nào cũng nhẹ nhàng, nhưng khác với trước đây, không ai chọn im lặng quá lâu, không ai bỏ đi, một trong hai người sẽ nói trước, mình nói chuyện đi, và thế là đủ. Hôn nhân không khiến họ thay đổi hoàn toàn. Đàm Tùng Vận vẫn là cô gái nhẹ nhàng, tinh tế và đôi khi hay suy nghĩ. Hứa Khải vẫn là người ít nói, điềm tĩnh nhưng luôn quan sát. Họ không cố gắng biến thành người hoàn hảo, chỉ học cách hiểu và chấp nhận nhau hơn. Một buổi tối, không có công việc, không có ai làm phiền, họ ngồi cạnh nhau, không nói nhiều, có thể mỗi người làm một việc. Cô đọc kịch bản, anh xem tin tức, nhưng thỉnh thoảng ánh mắt họ gặp nhau, một cái nhìn rất ngắn, nhưng đủ để hiểu mình vẫn ở đây. Có một lần, họ cùng ngồi lại, không vì lý do đặc biệt, chỉ là một ngày bình thường. Anh hỏi, em có thấy cuộc sống này quá bình thường không? Cô cười, trước đây em từng nghĩ bình thường là nhàm chán, một khoảng lặng, nhưng bây giờ, em thấy đó là điều khó có nhất. Không có sự kiện lớn, không có khoảnh khắc bùng nổ, nhưng mỗi ngày họ cùng ăn, cùng nói chuyện, cùng trở về một nơi, những điều lặp lại, nhưng không hề nhàm chán, bởi vì người ở bên cạnh là người họ đã chọn. Khi tình yêu không cần được chứng minh, chỉ cần được duy trì. Cuộc sống hôn nhân của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không phải là một câu chuyện hoàn hảo, không phải lúc nào cũng lãng mạn, không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng lại có một điều mà không phải ai cũng có được, sự ổn định. Một sự ổn định được xây dựng từ sự kiên nhẫn, sự thấu hiểu và sự lựa chọn mỗi ngày. Và có lẽ, điều đẹp nhất của tình yêu không phải là lúc bắt đầu, cũng không phải là lúc kết thúc, mà là những ngày ở giữa, khi mọi thứ trở nên bình thường, nhưng bạn vẫn không muốn rời đi. Thời gian trôi đi, không còn những ồn ào, không còn những ánh nhìn soi xét, chỉ còn lại một cuộc sống yên bình, nơi tình yêu không còn là câu chuyện để kể, mà là điều được sống mỗi ngày. Một ngày nọ, ngôi nhà nhỏ của họ có thêm một tiếng cười, một sinh linh bé nhỏ xuất hiện, không ồn ào, không phô trương, chỉ là một thông báo rất nhẹ nhàng, nhưng đủ để những người từng theo dõi họ từ đầu cảm thấy xúc động, bởi vì hành trình của họ đã bước sang một chương mới. Hứa Khải, người từng rất điềm tĩnh, giờ đây lại có những lúc lúng túng, không biết phải làm gì và luôn lo lắng quá mức. Lần đầu bế con, anh cẩn thận đến mức gần như không dám thở mạnh. Cô nhìn anh, không nói gì, chỉ cười, một nụ cười rất nhẹ nhưng đầy ấm áp. Đàm Tùng Vận vẫn là cô gái ngày nào, nhưng có điều gì đó đã thay đổi. Cô kiên nhẫn hơn, mạnh mẽ hơn và dịu dàng theo một cách rất khác, không còn chỉ chăm sóc bản thân, mà luôn đặt một người nhỏ bé khác lên trước. Cuộc sống không còn nhàn nhã như trước, có những đêm con khóc không ngủ được và cả hai đều mệt mỏi, nhưng không ai phàn nàn, bởi vì khi nhìn đứa trẻ ngủ yên, mọi mệt mỏi dường như tan biến. Một buổi tối, đứa trẻ đã ngủ, ngôi nhà trở nên yên tĩnh, họ ngồi cạnh nhau, không nói nhiều, nhưng lần này không còn chỉ là hai người, mà là một gia đình. Anh khẽ nói, chúng ta đã đi xa thật rồi. Cô gật đầu, xa hơi em từng nghĩ. Nhiều năm sau, đứa trẻ lớn hơn một chút, một lần, nó hỏi ba mẹ gặp nhau như thế nào. Họ nhìn nhau, cười, không kể hết những giông bão, không kể những khó khăn, chỉ nói ba mẹ đã gặp nhau và không rời đi. Một câu trả lời đơn giản, nhưng là cả một hành trình. Họ không dạy con về một tình yêu lý tưởng, không nói rằng tình yêu luôn dễ dàng, chỉ muốn con hiểu một điều, tình yêu không phải là không có khó khăn, một khoảng lặng, mà là khi có khó khăn, bạn vẫn chọn ở lại. Khi hạnh phúc không còn là cảm xúc mà là một mái nhà. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không kết thúc ở đám cưới, cũng không kết thúc ở những lời tỏ tình, mà tiếp tục trong những ngày rất bình thường, tiếng cười của con, những bữa ăn đơn giản và những buổi tối yên tĩnh. Có thể không rực rỡ, không khiến cả thế giới chú ý, nhưng lại là điều mà ai cũng mong muốn, một nơi để trở về. Và có lẽ, điều đẹp nhất của tình yêu không phải là việc bạn tìm thấy một người, mà là cùng người đó tạo nên một gia đình.